Alo, alo, xin chào các bạn. Hôm nay mình làm cái video này để hướng dẫn cho các bạn là chuyển file AutoCAD sang file PDF nhé. Tất nhiên là các bạn sẽ có rất nhiều cách để chúng ta chuyển đổi cái file. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà đơn giản nhất. Ở đây nó đang còn lỗi phông, mình sẽ cài đặt cái phông này lên. Rồi, ok, mình sẽ chuyển cái file này, chuyển cái trang này sang cái file PDF nhé. Các bạn bấm cái lệnh in cho mình, Ctrl P. Đấy. Thì ở đây thay vì các bạn chọn cái máy in, bây giờ mình sẽ chọn là Microsoft Print to PDF. Đấy. Các bạn bắt cái cửa sổ Windows cho mình. Các bạn có thể chuyển qua cái giấy A3 hoặc là giấy A4 tùy các bạn, và các bạn chọn Windows để chúng ta bắt điểm cái khung, chọn cái khung để chúng ta chuyển, đúng không ạ? Và nhấn vào OK này. Ở đây mình sẽ chọn đường dẫn, có thể mình lưu tạm ngoài màn hình đi và đặt tên cho nó chuyển AutoCAD sang PDF, đúng không ạ? Chọn Save. Đấy, như vậy là mình đã chuyển đổi xong. Thì cái file mà vừa chuyển đổi là nó nằm ở đây. Đấy, các bạn thấy không? Mình có thể quay qua trái này. Đấy, rất là rõ ràng, đúng không ạ? Rất là rõ ràng. Đấy, ok. Được rồi, ok. Các bạn thấy video hay thì nhấn vào nút like, đăng ký kênh để khích lệ cái tinh thần làm video của admin. Rồi, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.